Đêm đó, một quyết định được đưa ra có thể đã kéo nhân loại tiến gần hơn đến bờ vực chiến tranh hạt nhân. Bầu trời Nam Lebanon rung chuyển khi 6 quả bom xuyên hầm GBU-28 nặng hàng tấn lao xuống khu vực bí danh 3B, xuyên thủng lớp bê tông cốt thép dày hàng chục mét trước khi phát nổ sâu trong lòng đất. Trong chưa đầy 1/1000 giây, hầm ngầm kiên cố nhất biến mất, 8 bộ não chiến lược của lực lượng tên lửa Hezbollah bị xóa sổ khỏi bàn cờ Trung Đông. Nhưng vụ nổ đó không kết thúc chiến tranh. Nó kích hoạt một chuỗi phản ứng dây chuyền. Iran lộ diện. Hạm đội chuyển hướng phòng tình huống tại Washington sáng đèn suốt đêm. Các cơ sở hạt nhân quay cuồng với những máy ly tâm làm giàu uranium. Và một chiếc đồng hồ vô hình bắt đầu đếm ngược. Nếu bạn muốn hiểu vì sao thế giới đang nín thở trước 24 đến 48 giờ quyết định này, hãy nhấn đăng ký hồ sơ quân giới ngay lúc này và cùng chúng tôi giải mã toàn bộ ván cờ sinh tử phía sau những cột khói đó. Đêm đó, một quyết định được đưa ra trong im lặng, không tuyên bố, không cảnh báo, không một dòng thông cáo trước giờ khai hỏa. Và chỉ vài phút sau, bầu trời Nam Lebanon rung chuyển. Bạn thử tự hỏi, nếu ở thời điểm đó bạn đang đứng cách mục tiêu vài km, liệu bạn có kịp nhận ra điều gì đang xảy ra trước khi mặt đất dưới chân mình chấn động? Những chiếc tiêm kích hạng nặng mang cấu hình tấn công mặt đất áp sát khu vực mục tiêu trong điều kiện kiểm soát điện tử nghiêm ngặt. Trên giá treo của chúng không phải bom thông thường, mà là bom xuyên hầm GBU-28, một khối thép dài gần 6 mét, nặng hơn 2 tấn, với vỏ bọc cứng được thiết kế để chịu áp lực cực lớn khi va chạm. Đây không phải loại vũ khí tạo ra quả cầu lửa rực sáng trên bề mặt. Nó được sinh ra để xuyên vào lòng đất, để đánh vào nơi kẻ địch tin rằng mình an toàn nhất. Khi quả bom được thả ra, nó lao xuống với vận tốc lớn, tích lũy động năng khổng lồ trước khi va chạm. Mũi thép cứng xuyên thủng lớp bê tông cốt thép dày hàng chục mét, ngòi nổ trễ không kích hoạt ngay lập tức. Nó chờ đến khi thân bom đã cắm sâu vào kết cấu mục tiêu. Và rồi, vụ nổ xảy ra từ bên trong, không phải trên mái hầm, không phải ngoài cổng, mà ở trung tâm chỉ huy. Bạn nghĩ điều gì sẽ xảy ra với những con người đang ngồi quanh bàn họp khi áp lực nổ dội thẳng vào không gian kín đó? 6 quả bom liên tiếp lao xuống khu vực bí danh 3B. Những tiếng nổ trầm đục vang lên từ dưới sâu, như thể mặt đất tự vỡ ra. Cấu trúc hầm ngầm kiên cố bị xé toạc từ bên trong. Màn hình liên lạc tắt phụt, hệ thống thông tin sụp đổ. Và theo những thông tin được lan truyền sau đó, 8 nhân vật được xem là bộ não chiến lược của lực lượng tên lửa Hezbollah đã bị xóa sổ chỉ trong 1/1000 giây. Bạn có tin rằng một đòn đánh ngắn ngủi như vậy có thể làm thay đổi toàn bộ cán cân quyền lực trong khu vực? Nhưng sức công phá của GBU-28 chỉ là một phần của câu chuyện. Điều khiến giới phân tích thực sự chú ý là thời điểm. Cuộc họp trong hầm ngầm không diễn ra ngẫu nhiên. Nó trùng khớp với sự xuất hiện của các đặc phái viên từ Tehran. Điều đó đặt ra một câu hỏi lớn hơn, làm thế nào vị trí và thời gian chính xác của một cuộc họp bí mật dưới lòng đất lại bị lộ? Bạn nghĩ đó là sự rò rỉ nội bộ, hay là kết quả của một mạng lưới tình báo nhiều tầng đã theo dõi từng chuyển động suốt nhiều tuần, thậm chí nhiều tháng? Trong chiến tranh hiện đại, thông tin có thể nguy hiểm hơn cả thuốc nổ. Các hệ thống trinh sát tín hiệu có thể ghi nhận sự gia tăng bất thường trong lưu lượng liên lạc. Vệ tinh do thám có thể phát hiện những thay đổi nhỏ trong hoạt động tại một khu vực vốn yên ắng. Máy bay không người lái tầm cao có thể theo dõi các đoàn xe di chuyển vào ban đêm. Khi những dữ liệu rời rạc được ghép lại, một bức tranh hoàn chỉnh dần lộ diện. Và khi thời điểm được xác nhận, đòn đánh được tung ra. Nếu bạn là người ra quyết định, bạn có chấp nhận rủi ro tung một cú đánh sâu như vậy, biết rằng nó có thể kích hoạt phản ứng dây chuyền. Đòn đánh vào 3B không chỉ loại bỏ 8 cá nhân, nó tạo ra một khoảng trống quyền lực tức thì. Trong các cấu trúc bán quân sự, nơi kinh nghiệm và quyền chỉ huy tập trung vào một nhóm nhỏ, việc mất đi tầng lãnh đạo cao nhất có thể gây rối loạn sâu rộng. Các đơn vị tuyến dưới chờ chỉ thị, các kênh liên lạc tìm cách xác minh thông tin, sự hoang mang lan rộng trong những giờ đầu tiên. Nhưng bạn có nghĩ khoảng trống đó sẽ tồn tại lâu không? Hay trong một khu vực đầy toan tính như Trung Đông, khoảng trống quyền lực luôn được lấp đầy nhanh hơn chúng ta tưởng? Lựa chọn GBU-28 mang ý nghĩa chiến lược rõ ràng. Đây là loại bom từng được phát triển để đối phó với những hầm ngầm kiên cố nhất. Với khả năng xuyên sâu trước khi phát nổ, nó gửi đi một thông điệp không có lớp bê tông nào là tuyệt đối an toàn. Và khi thông điệp đó được phát đi, nó không chỉ nhắm vào một hầm ngầm tại Lebanon. Nó hướng tới những cơ sở sâu hơn, kiên cố hơn, nằm cách đó hàng trăm km. Bạn có nhận ra mục tiêu thực sự mà thông điệp này đang nhắm tới là gì không? Khi khói bụi còn chưa tan hết, các bàn phân tích tại nhiều thủ đô đã bắt đầu tính toán bước tiếp theo. Liệu đây chỉ là một đòn trừng phạt giới hạn nhằm làm suy yếu tạm thời năng lực tên lửa, hay nó là bước dọn đường cho một chiến lược rộng lớn hơn nhiều? Bạn có nghĩ những người ra quyết định tin rằng phản ứng sẽ dừng lại ở mức độ kiểm soát được, hay họ đã chuẩn bị cho một vòng xoáy leo thang sâu hơn? Khoảng trống quyền lực tại 3B xuất hiện chỉ trong vài giây, nhưng trong chính khoảnh khắc đó một chuỗi phản ứng mới cũng bắt đầu. Những cuộc họp khẩn cấp ở nơi khác, những chuyến bay vận tải bất thường, những thông điệp mã hóa được truyền đi với tần suất dày đặc hơn. Cú đánh trong đêm không khép lại chiến tranh, nó mở ra một giai đoạn mới nơi mọi bên buộc phải bộc lộ bài tẩy của mình. Và đây là câu hỏi cuối cùng dành cho bạn. Nếu đòn đánh này chỉ là bước đầu tiên trong một kế hoạch sâu hơn, thì bước thứ hai sẽ nhắm vào đâu? Một hầm ngầm khác, một hệ thống chỉ huy khác, hay một mục tiêu còn lớn hơn, nằm sâu dưới lòng núi đá và gắn liền với tương lai an ninh của cả khu vực? Khi một nhát kiếm chém đứt bộ não,
cơ thể sẽ phản ứng theo bản năng sinh tồn, và khi phản ứng đó bắt đầu, không ai có thể chắc chắn nó sẽ dừng lại ở mức nào. Khoảng trống quyền lực tại Ba Bê chưa kịp lắng xuống thì những tín hiệu đầu tiên đã xuất hiện. Không phải trên mặt đất Lebanon, mà trên các màn hình theo dõi đường bay và các trạm phân tích tín hiệu khu vực. Những chuyến vận tải cơ hạng nặng cất cánh trong đêm, những đường liên lạc được mã hóa tăng đột biến. Những cuộc họp khẩn cấp diễn ra sau cánh cửa đóng kín. Bạn nghĩ một tổ chức vừa mất đi tầng lãnh đạo cao nhất sẽ phản ứng thế nào? Hoảng loạn hay lập tức tìm cách tái cấu trúc dưới sự bảo trợ của một thế lực lớn hơn? Những dấu hiệu cho thấy Iran không còn đứng sau hậu trường như trước. Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo, vốn được xem là bộ não điều phối mạng lưới ủy nhiệm trong khu vực, bắt đầu xuất hiện rõ ràng hơn trong các phân tích chiến lược. Khi một cấu trúc ủy nhiệm bị tổn thương nặng nề, lựa chọn duy nhất để duy trì ảnh hưởng là bơm thêm nguồn lực trực tiếp. Nhưng việc bước ra ánh sáng có đồng nghĩa với việc chấp nhận rủi ro đối đầu trực diện. Bạn có nghĩ Tehran đã lường trước cú đánh này, hay họ buộc phải phản ứng trong thế bị động? Các tuyến hậu cần qua Iraq và Syria trở thành tâm điểm chú ý trong nhiều năm. Đó là những hành lang vận chuyển phức tạp, đan xen giữa hoạt động dân sự và quân sự. Khi áp lực gia tăng, việc tăng cường vận chuyển vũ khí và trang bị là điều gần như tất yếu. Các hệ thống tên lửa đạn đạo chiến thuật, các bệ phóng cơ động, các máy bay không người lái cảm tử được cho là đang được phân bổ lại. Bạn thử hình dung, nếu mỗi tuyến đường đó là một mắt xích trong chuỗi cung ứng chiến tranh, điều gì sẽ xảy ra khi một mắt xích bị đe dọa cắt đứt? Không chỉ Lebanon, không chỉ Syria, từ phía nam bán đảo Ả Rập, các nhóm vũ trang tại Yemen cũng được đặt trong trạng thái cảnh giác cao. Biển Đỏ và eo biển Bab el Mandeb vốn đã nhạy cảm, nay trở thành điểm nóng tiềm tàng. Một quả tên lửa chống hạm được phóng đi có thể làm gián đoạn tuyến hàng hải toàn cầu. Bạn có nghĩ một cuộc xung đột khu trú tại Lebanon có thể nhanh chóng biến thành một bài toán an ninh năng lượng toàn cầu? Ở Iraq, các nhóm vũ trang dòng Shia tuyên bố chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao nhất. Mỗi tuyên bố như vậy không chỉ mang tính biểu tượng. Nó gửi thông điệp rằng bất kỳ hành động nào nhằm vào Iran có thể kích hoạt phản ứng từ nhiều hướng khác nhau. Bạn có nhận ra điều này làm thay đổi cách tính toán của Washington và theo Avi như thế nào không? Khi một đòn đánh có nguy cơ kéo theo nhiều mặt trận cùng lúc, bài toán leo thang trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Đây chính là cấu trúc của chiến tranh ủy nhiệm đa tầng. Một cú đánh vào một điểm trung tâm có thể kích hoạt các điểm vệ tinh, và mỗi điểm vệ tinh lại có khả năng tự tạo ra khủng hoảng riêng. Bạn có nghĩ các nhà hoạch định chiến lược ban đầu mong muốn một vòng xoáy rộng như vậy, hay họ tin rằng phản ứng sẽ được giới hạn trong phạm vi kiểm soát? Trong bối cảnh đó, câu chuyện không còn là Lebanon đơn lẻ, nó trở thành bài toán khu vực. Khi Iran bị dồn vào thế phải chứng minh năng lực răn đe, họ có thể lựa chọn tăng cường hiện diện trực tiếp hoặc đẩy mạnh hoạt động của các lực lượng ủy nhiệm. Nhưng lựa chọn nào cũng mang rủi ro. Nếu hiện diện trực tiếp, nguy cơ đối đầu công khai tăng lên. Nếu tiếp tục dựa vào ủy nhiệm, khả năng kiểm soát mức độ leo thang trở nên mong manh hơn. Bạn cho rằng đâu là phương án ít nguy hiểm hơn trong bối cảnh này? Cùng lúc đó, các trung tâm phân tích tại Mỹ và châu Âu theo dõi sát từng chuyển động. Bất kỳ dấu hiệu triển khai bất thường nào đều được ghi nhận. Khi một khu vực chuyển từ trạng thái căng thẳng sang trạng thái báo động, thời gian phản ứng bị rút ngắn đáng kể. Bạn có nghĩ chỉ một sai sót trong tính toán cũng đủ để kích hoạt chuỗi phản ứng không thể đảo ngược? Ở tầng sâu hơn, điều đáng chú ý không chỉ là vũ khí được di chuyển, mà là thông điệp chiến lược được phát đi. Việc Iran lộ diện rõ ràng hơn sau cú đánh Ba Bê có thể được hiểu theo hai cách. Một là thể hiện quyết tâm không để mạng lưới ủy nhiệm sụp đổ. Hai là gửi tín hiệu rằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm mở rộng chiến dịch đều sẽ phải đối mặt với phản ứng toàn diện hơn. Bạn có nghĩ thông điệp này đủ mạnh để răn đe, hay nó chỉ khiến các bên càng thêm quyết tâm thử giới hạn của nhau? Khi các mặt trận tiềm tàng cùng lúc nóng lên, một yếu tố khác bắt đầu được nhắc đến nhiều hơn, khả năng can dự trực tiếp của các cường quốc. Một cuộc xung đột khu vực có thể được quản lý, nhưng khi nó chạm tới lợi ích chiến lược của các siêu cường, quy mô và hậu quả sẽ thay đổi hoàn toàn. Bạn có tự hỏi liệu thế giới đang tiến gần tới một điểm mà ở đó không còn ai có thể đứng ngoài? Trong vòng xoáy đó, cú đánh vào Ba Bê dần được nhìn nhận không chỉ là một chiến dịch quân sự thành công, mà là chất xúc tác. Nó buộc các bên phải tái định vị, buộc các tính toán phải được cập nhật trong thời gian thực, và buộc những quyết định vốn có thể trì hoãn nhiều tháng phải được đưa ra trong vài ngày, thậm chí vài giờ. Và đây là câu hỏi dành cho bạn. Nếu mỗi bên đều tin rằng mình đang hành động để răn đe, để bảo vệ lợi ích chiến lược, thì tại điểm nào ranh giới giữa răn đe và leo thang sẽ bị xóa nhòa? Khi mọi bên đều bước thêm một bước để chứng minh quyết tâm, liệu có ai thực sự kiểm soát được hướng đi của vòng xoáy này? Cú đánh trong đêm đã chém đứt một bộ não, nhưng phản ứng của cơ thể khu vực đang bắt đầu. Và khi những vòi bạch tuộc chiến lược vươn ra từ nhiều hướng, bàn cờ Trung Đông không còn là hai màu trắng đen đơn giản. Nó trở thành một mê cung chằng chịt, nơi mỗi nước đi đều có thể dẫn tới một ngã rẽ nguy hiểm hơn nhiều so với dự tính ban đầu. Khi các mặt trận khu vực bắt đầu nóng lên, một câu hỏi lớn hơn xuất hiện: Washington sẽ làm gì? Giữ khoảng cách và quan sát, hay bước vào ván cờ với toàn bộ sức nặng của một siêu cường quân sự? Bạn thử nghĩ xem, nếu các hệ thống cảnh báo sớm ghi nhận những chuyển động bất thường của tên lửa đạn đạo và lực lượng ủy nhiệm, liệu Nhà Trắng có thể tiếp tục coi đây là một xung đột giới hạn? Trong những giờ sau cú đánh Ba Bê,
Các phòng tình huống sáng đèn trên các màn hình lớn, dữ liệu vệ tinh độ phân giải cao liên tục cập nhật. Mỗi bệ phóng di động, mỗi đường băng quân sự, mỗi kho chứa nghi vấn đều được đánh dấu. Khi bài toán không còn là một hầm ngầm ở Lebanon, mà là khả năng leo thang trên diện rộng, phương án được đặt lên bàn không phải là bộ binh, đó là sức mạnh từ trên không và dưới biển. Oanh tạc cơ tàng hình chiến lược B2 Spirit được thiết kế cho những nhiệm vụ như thế này. Với sẩy cánh rộng hơn 50 mét, khả năng tàng hình trước radar và tầm hoạt động liên lục địa, nó có thể mang theo bom xuyên hầm siêu nặng GBU-57 Massive Ordnance Penetrator. Loại bom này nặng gần 14 tấn, được thiết kế để xuyên sâu qua lớp đất đá và bê tông kiên cố trước khi phát nổ. Bạn có tự hỏi vì sao loại vũ khí đó lại thường được nhắc tới mỗi khi người ta nói về các cơ sở hạt nhân nằm sâu dưới lòng núi? Không chỉ trên không, dưới mặt biển, các tàu ngầm tấn công hạt nhân lớp Virginia âm thầm di chuyển. Từ ống phóng thẳng đứng, tên lửa hành trình Tomahawk Block V có thể bay hàng nghìn km, bám sát địa hình, đánh trúng mục tiêu với độ chính xác cao. Khi một hệ thống phòng không bị vô hiệu hóa trong những phút đầu tiên, cánh cửa cho các đòn đánh tiếp theo sẽ mở ra. Bạn nghĩ kịch bản này đã được mô phỏng bao nhiêu lần trong các phòng chiến tranh? Ở phía trên mặt nước, các nhóm tác chiến tàu sân bay tạo thành hai gọng kìm trên bom, tiêm kích tàng hình F-35 Lightning II và các máy bay đa nhiệm sẵn sàng cất cánh. Hệ thống tiếp liệu trên không bảo đảm thời gian hoạt động kéo dài. Cùng lúc đó, các lớp phòng thủ đa tầng được kích hoạt. Tên lửa đánh chặn Standard Missile -3 trên các khu trục hạm có khả năng tiêu diệt mục tiêu ngoài khí quyển. Patriot PAC-3 và THAAD bảo vệ các đô thị trọng yếu. Đây không chỉ là mũi kiếm tấn công, đây là tấm khiên bảo vệ đồng minh. Nhưng bạn có tin rằng bất kỳ hệ thống nào cũng hoàn hảo tuyệt đối? Trong khi đó, ở chiều ngược lại, yếu tố khiến mọi tính toán trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết nằm sâu dưới lòng đất. Các cơ sở hạt nhân được xây dựng trong nhiều năm, gia cố bằng lớp bê tông dày và đá núi. Các máy ly tâm thế hệ mới quay với tốc độ cao để làm giàu uranium. Khi mức độ làm giàu tiến gần ngưỡng vũ khí hóa, thời gian không còn là đồng minh của những ai muốn trì hoãn quyết định. Bạn có nhận ra vì sao nhiều chuyên gia coi đây là điểm nghẽn sinh tử của toàn bộ ván cờ? Nếu một đầu đạn hạt nhân được hoàn thiện và gắn lên tên lửa đạn đạo tầm xa, cán cân răn đe trong khu vực sẽ thay đổi hoàn toàn. Không còn là các cuộc đụng độ ủy nhiệm, không còn là những trận không kích giới hạn, mà là trạng thái cân bằng dựa trên nỗi sợ hủy diệt lẫn nhau. Bạn nghĩ các nhà hoạch định chiến lược có sẵn sàng chấp nhận kịch bản đó không? Hay họ tin rằng phải hành động trước khi cánh cửa đó đóng lại? Chính vì vậy, cụm từ 24 đến 48 giờ bắt đầu được nhắc đến như một khoảng thời gian mang tính biểu tượng. Không ai công bố tối hậu thư chính thức. Nhưng khi lực lượng được triển khai, khi khí tài được đặt vào vị trí, khi dữ liệu mục tiêu được cập nhật theo thời gian thực, thì đồng hồ đã bắt đầu đếm ngược. Bạn có cảm nhận được áp lực của một quyết định phải được đưa ra trong khung thời gian ngắn như vậy không? Ở bên trong Iran, áp lực không chỉ đến từ bên ngoài. Các thành phố lớn ghi nhận những dấu hiệu bất ổn. Khi kinh tế chịu trừng phạt kéo dài và nguy cơ xung đột trực diện tăng lên, tâm lý xã hội trở nên nhạy cảm. Lực lượng an ninh phải phân tán để kiểm soát tình hình nội địa, trong khi vẫn duy trì trạng thái sẵn sàng đối phó với nguy cơ tấn công. Bạn có nghĩ một quốc gia có thể đồng thời đối mặt với áp lực quân sự bên ngoài và rạn nứt bên trong mà không xuất hiện những điểm yếu chiến lược? Kịch bản lúc này không còn là trắng và đen. Nếu không hành động, nguy cơ về một chương trình hạt nhân hoàn tất sẽ tăng lên. Nếu hành động, nguy cơ chiến tranh khu vực mở rộng cũng tăng theo. Đây là bài toán mà mỗi phương án đều mang rủi ro lớn. Bạn đặt mình vào vị trí người ra quyết định, bạn sẽ chọn phương án nào? Khi các hạm đội đã vào vị trí, khi oanh tạc cơ sẵn sàng cất cánh, khi tàu ngầm đã mở nắp ống phóng, lựa chọn không còn là câu hỏi lý thuyết. Nó trở thành mệnh lệnh, và trong khoảnh khắc đó, cả thế giới dường như nín thở. Bởi vì nếu đòn đánh phủ đầu được tung ra, nó sẽ không chỉ nhắm vào một hầm ngầm hay một cơ sở đơn lẻ. Nó có thể tái định hình toàn bộ cấu trúc an ninh khu vực trong nhiều năm tới. Và tôi muốn hỏi thẳng bạn một lần cuối, nếu chiếc đồng hồ vô hình thực sự đang đếm ngược, bạn tin rằng nhân loại đang tiến gần hơn tới một trật tự ổn định mới, hay đang bước thêm một bước về phía một cuộc đối đầu mà không ai có thể kiểm soát? Nhìn lại toàn bộ ván cờ vừa được phơi bày, chúng ta không còn đang nói về một cuộc không kích đơn lẻ hay một đòn trả đũa giới hạn. Cú đánh vào khu vực 3B đã chém đứt một bộ não chỉ huy, nhưng đồng thời nó cũng kích hoạt một chuỗi phản ứng vượt xa phạm vi Lebanon. Iran buộc phải lộ diện rõ ràng hơn. Các mặt trận ủy nhiệm nóng lên cùng lúc, những hạm đội di chuyển. Những oanh tạc cơ được đặt trong trạng thái sẵn sàng, và sâu dưới lòng đất, những máy ly tâm vẫn tiếp tục quay. Đây chính là điểm lề của lịch sử. Một bên là lựa chọn hành động sớm để ngăn chặn nguy cơ hạt nhân trước khi cán cân răn đe, thay đổi vĩnh viễn. Một bên là nguy cơ leo thang thành xung đột khu vực rộng lớn, nơi mỗi tính toán sai có thể kéo theo những hệ quả không thể kiểm soát. Không còn những khoảng đệm dài hàng tháng để thương lượng, không còn nhiều không gian cho sự chần chừ. Khi cụm từ 24 đến 48 giờ xuất hiện trong các phân tích chiến lược, đó không chỉ là một con số. Đó là áp lực của thời gian, là nhịp đập gấp gáp của một quyết định có thể định hình cả thập kỷ tới. Điều đáng chú ý là mọi bên đều tin rằng mình đang hành động vì an ninh và răn đe. Nhưng lịch sử đã nhiều lần chứng minh, khi các bên cùng tiến thêm một bước để bảo vệ lợi ích của mình, ranh giới giữa răn đe và chiến tranh toàn diện có thể bị xóa nhòa rất nhanh. Một quả tên lửa vượt qua lưới phòng thủ,
một cơ sở chiến lược bị đánh trúng, một phản ứng dây chuyền được kích hoạt. Và khi đó, câu chuyện sẽ không còn là về một hầm ngầm hay một nhóm chỉ huy, mà là về cấu trúc an ninh của cả khu vực Trung Đông và xa hơn nữa. Bạn với tư cách người theo dõi đang chứng kiến một thời khắc mà mỗi nước đi đều có thể được ghi vào sách giáo khoa lịch sử sau này. Liệu đây sẽ là thời điểm một chương trình hạt nhân bị chặn đứng trước khi quá muộn, hay là bước ngoặt dẫn tới một vòng xoáy đối đầu mới giữa các cường quốc? Không ai có thể khẳng định chắc chắn, nhưng điều chắc chắn là chúng ta đang sống trong giai đoạn mà những quyết định được đưa ra trong vài giờ có thể ảnh hưởng đến nhiều thế hệ. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi và hiểu rõ từng lớp chiến lược, từng loại vũ khí, từng tính toán quân giới phía sau những tuyên bố và động thái trên bàn cờ địa chính trị, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay lúc này. Bởi vì trong những ngày tới, mỗi cập nhật có thể không chỉ là tin tức, mà là mảnh ghép của một ván cược lớn nhất của thời đại chúng ta.